Video vừa xong là một cái nhìn chi tiết của cái sản phẩm nút keycap khi hoàn thiện. Thì chúng ta sẽ bắt đầu đi vào cái việc tô màu cụ thể từng bước của cái nút này trước khi nó đổ keo và hoàn thiện nhé. Đây là cái bước lên màu keycap. Đầu tiên chúng ta sẽ bắt đầu với màu xanh đậm này. Đấy, đổ ra cái đế này. Rồi chúng ta pha, lưu ý là cái màu này pha loãng một tí nhé. Cái này pha loãng một tí. Loãng. Đây, pha này vẫn hơi đặc này. Đấy, tùy từng cái mẫu mà tùy từng cái lớp tô mà mình sẽ có cái mức độ pha khác nhau. Đấy, loãng như này ok này. Lưu ý là phải thật loãng như này nhé. Chúng ta sẽ chấm vào đây, chấm vào màu này. Và chúng ta sẽ để cho nó chảy vào những cái khe này. Đó. Chấm vào màu này. Đẩy cho nó chảy vào những cái khe này. Không để lem lên phần bên trên nhé. Đẩy cho nó chảy vào những cái khe bên dưới này. Đó, cứ đẩy đi tí nữa. Con này mình tô màu trắng rồi mà. Đẩy vào. Tác dụng của cái nước màu xanh này nó tạo vào cái khe này để nó tạo cái chiều sâu cho cái sản phẩm, để nó nhìn ra được cái chất của cái con có năng lực của cái băng giá. Đó. Đấy, đẩy cho nó vào những cái khe này thì cái màu này nó phải loãng rồi mới vào các khe đấy. Tiếp theo thì mình sẽ sử dụng màu trắng nhé, màu trắng. Đấy, và đổ ra đây này. Đã pha dung môi nhé, màu trắng này. Màu trắng thì mình đi cái con nhân vật chính này, con cáo này. Mình đi kín cái con nhân vật chính này được. Đây, cái tô thoáng cái tay này. Đó. Cái màu này mình sẽ pha dung môi phù hợp nhé. Đặc quá thì nó sẽ thành gợn sóng, loãng quá thì tô nó không ăn. Đó, pha cho nó vừa tay thôi. Tô kín cái con nhân vật này, cái con cáo này. Mọi người lưu ý nhá, cái lớp đầu tiên ấy mà nó chưa kín được thì đừng cố nhé. Thì tí mình sấy khô đi xong mình tô một cái lớp nữa là ok. Nó phủ hết cái màu trắng này. Phủ hết màu trắng lên con nhân vật này là ok này. Và sản phẩm màu da nó không bị gợn, không bị gì là chấp nhận được. Đấy, cứ đi thoải mái nha, đi một lớp không phủ được hết thì thôi. Sấy khô đi tí, đi lại một lượt nữa. Nó nhanh mà, nhanh lên màu mà. Đó, đây là sau khi hoàn thành một lớp rồi. Tiếp theo mình sẽ sử dụng màu xanh này, Sky Blue này. Đó, đổ ra xong rồi trộn với cả dung môi này. Mình sẽ đi những cái vị trí sau. Thứ nhất cái điều khác biệt với những cái con Pokemon khác là cái phần bên trên này mình sẽ đi màu xanh. Đó, mình sẽ đi màu xanh bên trên này. Thay vì màu đỏ như mọi khi thì riêng con này sẽ đi màu xanh. Thứ hai là hai cái phần lỗ tai. Hai cái bên lỗ tai của con nhân vật này. Đây sẽ đi hai bên lỗ tai nhé. Đó, một bên này.
hai bên. Và cái miệng nữa, cái miệng đỏ nữa. Đó, xong lỗ tai này. Này sẽ đi màu đỏ vào miệng này. Đó, miệng nó bé bé thôi thì màu đỏ như vậy ok rồi. Giờ chấm hai mắt trắng nữa là đẹp. Ok, đây sản phẩm hoàn thiện này.